đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Top 10 phim Hoa ngữ hot nhất tuần cuối tháng 11, phim của Dương Mịch, Trần Vĩ Đình xếp sau Dương Tử. Đường đua phim ảnh cuối năm đang ngày càng nóng lên với kế hoạch ra mắt của loạt phim đình đám. Chỉ trong tháng 11, nhiều bộ phim hot liên tiếp ra lò như Học Châu Phu Nhân, Nhất Kiến Khuynh Tâm, Gia Nam Truyện, Nữ Bác Sĩ Tâm Lý, khiến cuộc cạnh tranh trên các bảng xếp hạng phim ảnh càng trở nên gay gắt. Mới đây, chuyên trang Datawin đã đăng tải bảng xếp hạng 10 phim truyền hình Hoa ngữ có chỉ số thịnh vượng cao nhất tuần cuối tháng 11, tính từ ngày 22 tháng 11 đến 8 tháng 11. Thống kê cho biết độ hot của những bộ phim này dựa trên lượng tìm kiếm, bình luận, topic liên quan đến tác phẩm của hơn 900 triệu người dùng mạng xã hội tại Trung Quốc, độ thu hút đầu tư, quảng cáo, truyền thông, tích lũy theo từng ngày. Dẫn đầu bảng xếp hạng là bộ phim Nữ Bác Sĩ Tâm Lý của Dương Tử, Tỉnh Bách Nhiên với 82,6 điểm, nhỉnh hơn một chút so với Học Châu Phu Nhân là 82,4 điểm. Cả hai đều là những tác phẩm hot được đông đảo người hâm mộ chờ đón trong tháng 11 qua. Nữ Bác Sĩ Tâm Lý đánh dấu sự trở lại của Dương Tử sau 2 năm vắng bóng màn ảnh nhỏ. Trong phim, cô vào vai nữ bác sĩ tâm lý hạ đốn tươi sáng, hoạt bát với chuyện tình cùng chàng phát thanh viên do Tỉnh Bách Nhiên đóng. Bên cạnh yếu tố tình cảm, phim còn lồng ghép nhiều khía cạnh khác nhau, chuyên ngành tâm lý học và công việc mà Hạ Đốn phải trải qua hàng ngày để giúp đỡ các bệnh nhân của mình trở lại cuộc sống bình thường. Trong khi đó, chuyện tình ngược luyến tàn tâm giữa Dương Mịch và Trần Vĩ Đình ở Học Châu Phu Nhân cũng tốn không ít nước mắt và được khán giả bàn luận sôi nổi. Tuy nhiên, điều đáng buồn là cả hai bộ phim đều có điểm đao bần xấp xỉ 5, một con số khá thấp so với tác phẩm được kỳ vọng. Tuần qua, Gia Nam Truyện trụ lại ở vị trí thứ 3 với 79,5 điểm. Hai bộ phim còn lại trong top 5 lần lượt là Nhất Kiến Khuynh Tâm với 77,8 điểm và Khi Bóng Đêm Gợn Sóng với 75,6 điểm. Dưới đây là danh sách cụ thể top 10 phim Hoa ngữ hot nhất tuần cuối tháng 11 năm 2021. Một Nữ Bác Sĩ Tâm Lý, 82,6 điểm. 2 Học Châu Phu Nhân, 82,4 điểm. 3 Gia Nam Truyện, 79,5 điểm. 4 Nhất Kiến Khuynh Tâm, 77,8 điểm. 5 Khi Màn Đêm Gợn Sóng, 75,6 điểm. 6 Cùng Em Bay Lượn Theo Gió, 75,3 điểm. 7 Rất Yêu Mỹ Vị, 73,2 điểm. 8 Nửa Thời Gian Ấm Áp, 69,7 điểm. 9 Sao Trời Biển Rộng, 68,5 điểm. 10 Anh Ta Thực Sự Không Mấy Yêu Em, 67,1 điểm. Pha xử trí chứng minh EQ cao, ngất ngưỡng của Dương Mịch. Các nghệ sĩ hoạt động trong làng giải trí giờ đây không chỉ có nhan sắc, tài năng mà cần có cả sự khéo léo trong việc xử lý tình huống. Những màn đối đáp của các minh tinh trong những trường hợp bị dồn vào thế bí đã phần nào phản ánh được IQ và EQ của mỗi người. Trong số những ngôi sao của Showbiz, người thường xuyên nhận được lời khen của netizen nhờ sự thông minh, xử trí tốt đó chính là Dương Mịch. Blogger nổi tiếng Weibo có tên Chuyện Showbiz ngày hôm nay ngày 3 tháng 12 đã có một bài viết lật lại tình huống khó quên trong show truyền hình Happy Cam trong tập chiếu dịp cận Tết. Trong lúc mãi chơi đập bóng bay, Dương Mịch trượt chân ngã khuỵu, quỳ xuống dưới đất, suýt đập mặt xuống nền băng. Thấy vậy, MC Hà Cảnh ngay lập tức hỏi han, em có làm sao không? Có thể nói, đây là một tình huống ôi con sông quê đối với Dương Mịch vì cô nàng ngã trước máy quay truyền hình. Tuy nhiên, người đẹp tam sinh tam thế có một màn đáp trả ấn tượng với Hà Cảnh, em không sao, coi như em vái chúc Tết anh thôi mà. Câu trả lời này của mỹ nhân họ Dương nhận được lời khen ngợi của blogger và netizen. Các fan đều cho rằng Dương Mịch vừa chứng minh được EQ cao vút, vừa khiến không khí chương trình vui vẻ, không trở nên gượng gạo vì cú ngã bất ngờ của cô. Tinh thần vui chơi hết mình, không sợ ngã đau của nàng, Bạch Thiển gây ấn tượng mạnh với CNET. Học Châu Phu Nhân vẫn đang là bộ phim Hoa ngữ được quan tâm nhất hiện tại dù có không ít tranh cãi. Dương Mịch cho thấy sự xuống dốc về phong độ rõ rệt khi phim rõ ràng không thể bùng nổ như nhiều tác phẩm đi trước. Tuy nhiên ở hậu trường, không thể phủ nhận mỹ nhân sinh năm 1986 đã rất nỗ lực, thậm chí còn từng bị sàm sỡ vô cùng kinh khủng. Theo chia sẻ từ blogger, tại thời điểm còn quay Học Châu Phu Nhân, Dương Mịch đã từng bị nhiều người chụp lén ảnh nhạy cảm dưới váy. Một hình ảnh được chia sẻ cho thấy khi Dương Mịch trên đường di chuyển từ xe vào phim trường, đã có không ít tay săn ảnh túc trực bên ngoài. Đáng nói, những người này đều trốn và quỳ thấp để chụp ảnh, thậm chí thiết bị còn đặt ngang váy và chân của Dương Mịch. Sự việc này khiến fan vô cùng bức xúc, thậm chí đoàn phim Học Châu Phu Nhân cũng phải lên tiếng. Ekip đã đăng tải văn bản và cho biết, cảm ơn sự ủng hộ và yêu thích của mọi người, cũng hy vọng mọi người tôn trọng khó khăn vất vả của thành viên trong đoàn làm phim, yêu cầu mọi người đuổi theo thần tượng của mình một cách lý trí, minh mẫn và đặt an toàn lên hàng đầu.
Phía gia hành cũng nhanh tay xóa sạch các video chứa hình ảnh nhạy cảm của Dương Mịch để bảo vệ gà nhà khỏi những hành vi biến thái. Dương Tử tham gia phỏng vấn của Sina, không thể phủ nhận một điều, những phim mà Dương Tử tham gia dù hay hoặc dở, nữ ngôi sao diễn tốt hay không tốt cũng đều có độ bàn tán và thảo luận rất cao. Gần đây trong một cuộc phỏng vấn, Dương Tử cho biết dù vẫn có những bình luận trái chiều hay có kết quả không như ý nhưng quan trọng nhất là cô vẫn phải giữ một trái tim bình tĩnh. Ngoài ra, cô cũng nói thêm về bộ phim Nữ bác sĩ tâm lý mà Bình xem gần đây. Với phim Nữ bác sĩ tâm lý, mọi người thường muốn hỏi tôi có muốn phim bạo hay không, tôi nói dĩ nhiên là muốn rồi. Nhưng nếu như bộ phim sau khi công chiếu thành tích không được tốt thì biết làm sao giờ, chả lẽ khóc? Tôi nghĩ rằng không nên chỉ chú ý kết quả mà cũng nên để ý tới quá trình làm phim. Tôi hy vọng sau khi bộ phim này chiếu, khán giả sẽ càng quan tâm hơn đến phương diện tâm lý sức khỏe mà không phải chỉ thảo luận phim của Dương Tử có bạo hay không. Như vậy không giống với ý nghĩ tôi mong muốn chút nào. Nữ bác sĩ tâm lý đạt 5.1 trên 10 điểm trên Douban. Dĩ nhiên không đúng với kỳ vọng của ekip nhưng họ cho biết mình cũng không quá buồn. Quan trọng là mang đến lợi ích về phương diện sức khỏe cho người xem phim. Có thể thấy nội dung nhân văn không đủ sức nặng để át đi các hạt sạn lớn. Chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của nhà văn Tất Thục Mẫn, Nữ bác sĩ tâm lý xoay quanh hành trình Hạ Đốn, Dương Tử và Tiền Khai Giật, Tỉnh Bách Nhiên, giải quyết các vấn đề tâm lý cho khách hàng. Hạ Đốn vốn là chuyên viên tâm lý ở đường dây nóng, nhưng vì biến cố bất ngờ xảy đến, cô nghỉ việc và mở phòng tư vấn riêng. Cùng lúc đó, cô đồng ý cộng tác với Tiền Khai Giật trong chương trình radio mang tên Tâm sự đêm khuya để giúp đỡ nhiều người hơn. Cũng trong khoảng thời gian này, Diệp Gia Huy, bác sĩ, tiến sĩ thần kinh từng làm việc tại Tokyo chuyển tới sống cạnh ngôi nhà Hạ Đốn đang thuê và ngỏ ý muốn hẹn hò với cô. Trải dài bộ phim là những tình huống mà khán giả tương đối dễ bắt gặp trong cuộc sống. Con trẻ bị sốc khi cha mẹ ly hôn, cô dâu nhất quyết từ bỏ đám cưới vì chú rể không hiểu cho cảm nhận của mình. Cô gái bị mẹ kiểm soát quá mức dẫn đến ăn uống vô độ, nôn mửa không kiểm soát. Dù sở hữu nội dung khá dễ tạo sự đồng cảm với người xem, nhưng cách xây dựng câu chuyện khá hụt, rời rạc và dễ đoán. Phim thiếu sự truyền tải cô động, thay vào đó, các nhân vật phải liên tục kể lể tình tiết, chuyên gia tâm lý thì mải mê giải thích thuật ngữ chuyên ngành, vậy nên, thời gian đào sâu tâm lý nhân vật không còn là bao. Ngoài ra bộ phim còn được xem là quá nâng nam, nữ chính quá đà, ai cũng hóa siêu nhân. Diễn xuất của nam nữ chính cũng gây nhiều tranh cãi, cả Dương Tử và Tỉnh Bách Nhiên đều bị chỉ trích vì diễn xuất lúng túng. Nếu như Dương Tử hết phần thiên hạ, gần như chỉ có một biểu cảm xuyên suốt phim, thì Tỉnh Bách Nhiên diễn có phần khoa trương, tự nhiên, thái quá, nhưng bộ phim vẫn còn những điểm sáng, dẫu tồn tại rất nhiều điểm yếu, song, Nữ bác sĩ tâm lý vẫn nhận được nhiều lời khen về giọng thoại và đài từ của các diễn viên chính. Trong phim, cả Tỉnh Bách Nhiên lẫn Dương Tử đều sử dụng giọng thật để lồng tiếng cho chính mình. Ngoài ra, màu sắc và bối cảnh phim được dựng tương đối chỉnh chu, tươi sáng, không tạo ra cảm giác gò bó, nặng nề. Hiện tại, Nữ bác sĩ tâm lý vẫn đang tiếp tục được phát sóng từ thứ Tư đến thứ Bảy hàng tuần. Vương Nhất Bác bị chê diễn một màu, đơ cứng. Ngày 2 tháng 12, Trang Quy Quy đưa tin bộ phim Phong Khởi Lạc Dương lên sóng nhận được sự chú ý của công chúng. Sau 6 tập đầu, phim được khen ngợi về bối cảnh, phục trang nhưng cũng nhận nhiều đánh giá tiêu cực về diễn xuất, kịch bản. Bên cạnh đó, Vương Nhất Bác và Tống Thiến bị coi là hai nhân tố làm giảm chất lượng tác phẩm. Theo Quy Quy, Phong Khởi Lạc Dương được phát sóng trên nền tảng trực tuyến từ ngày 1 tháng 12. Phim có sự tham gia của các diễn viên nổi tiếng như Hoàng Hiên, Vương Nhất Bác, Tống Thiến, Tống Dật. Tác phẩm được chú ý vì chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của nhà văn Mã Bá Dung. Trước đó, bộ phim Trường An 12 canh giờ 2019 cũng của tác giả này đã được thực hiện thành công, gây ấn tượng tốt với khán giả. Ngoại trừ đạo diễn và biên kịch, hai bộ phim có cùng đội ngũ sản xuất, làm hậu kỳ, do đó, Phong Khởi Lạc Dương được trông đợi sẽ là một tác phẩm cổ trang chỉnh chu, hấp dẫn. Tuy nhiên Phong Khởi Lạc Dương bị Quy Quy nhận xét là có phần nội dung kém hấp dẫn hơn, tình tiết rời rạc, không tạo được sự kết nối. Phim thiếu cốt truyện chính để dẫn đến nguyên nhân hành động của các nhân vật và tạo cảm giác muốn tìm hiểu, theo dõi tiếp cho khán giả, Quy Quy viết. Ngoài ra, phim sử dụng nhiều cảnh slow motion, cảnh quay chậm, nhất là những phân đoạn hành động làm người xem cảm giác khó chịu. Trong 3 tập đầu, Tống Thiến có nhiều cảnh hành động. Tuy nhiên, việc sử dụng hiệu ứng lúc nhanh lúc chậm chưa hợp lý, làm giảm chất lượng tác phẩm. Tống Thiến cũng không phải diễn viên võ thuật giỏi, vì vậy, nhìn cô ra đòn không có lực, cảnh hành động thiếu mãn nhãn. Quy Quy đánh giá,
Nhân vật Cao Bỉnh Chúc của Hoàng Hiên có vẻ ngoài bụi bặm giống với vai diễn Trương Tiểu Kính của Lôi Giai Âm trong Trường An 12 canh giờ. Đây là những nhân vật có tính cách quái dị, nửa chính nửa tà. Hoàng Hiên bị đánh giá là thiếu sự thô kệch, cục cằn mà Lôi Giai Âm đã thể hiện được. Vai diễn của anh tạo cảm giác yếu nhược, luôn tỏ vẻ nguy hiểm. Tống Thiến cũng không được đánh giá cao về diễn xuất, cô kém thu hút cả về tạo hình lẫn cách thể hiện nhân vật. Gương mặt của Tống Thiến lúc nào cũng cau có, biểu cảm đơn điệu. Vương Nhất Bác bị nhận xét là điểm yếu nhất trong diễn xuất của dàn ngôi sao, kéo tụt chất lượng của bộ phim. Trong những tập đầu, biến cố xảy đến với nhân vật Bách Lý Hoàng Nghị của Vương Nhất Bác rất nhiều, như gặp được nhóm thích khách, được hai cha con mật báo nhờ giúp đỡ, cha ép kết hôn, cha bị giết hại qua đời. Song, nam diễn viên không thể biểu lộ được cảm xúc thay đổi cần có của nhân vật. Đứng cạnh các nhân vật phụ có kinh nghiệm diễn xuất phong phú, sự yếu kém của Vương Nhất Bác càng lộ rõ. Ở hầu hết cảnh quay, Vương Nhất Bác chỉ có một biểu cảm với đôi mắt vô hồn. Ngoài ra, Sina đưa tin đoàn phim Phong Khởi Lạc Dương còn bị tố cáo đạo nhái thiết kế quạt tân hôn của một cư dân mạng. Theo đó, một tài khoản Weibo có ID Gia Nhiễm Jiarang đã lên tiếng tố cáo đoàn phim Phong Khởi Lạc Dương đạo nhái tạo hình một chiếc quạt. Sau đó, nhà sản xuất đã phải xin lỗi, mua bản quyền của thiết kế quạt tròn cầm tay này. Tuy nhiên sau đó đoàn phim đã liên hệ và lên tiếng xin lỗi tác giả. Hai bên đã giải quyết êm đềm mọi chuyện, đồng thời nhấn mạnh tôn trọng bản quyền công sức thiết kế của tác giả. Sự cố này là do đội ngũ sản xuất không truy xuất được nguồn gốc trong quá trình sản xuất đạo cụ. Tác giả gốc cũng đã share lại bài của Weibo đoàn làm phim lên tiếng về sự việc. Sự thiếu cẩn thận của đội ngũ sản xuất cũng khiến công chúng có ấn tượng không tốt. Tiêu Chiến từng lạnh lùng từ chối sự quan tâm của Vương Nhất Bác ngay trên sân khấu. Có thể nói sau Thái Lan, thì Trung Quốc cũng là nơi mà các sản phẩm âm nhạc, đam mỹ rất được khán giả yêu chuộng. Tuy nhiên, do sự gắt gao của Cục Nghệ thuật, nên những dự án đam mỹ tại Trung Quốc đều được thực hiện dưới dạng ngụy huynh đệ. Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác là một trong số những cặp đôi được khán giả yêu mến và ship cặp tới tận bây giờ sau dự án Trần Tình Lệnh từng gây bão năm 2019. Tuy nhiên, sau khi Trần Tình Lệnh cùng loạt dự án quảng bá kết thúc, Vương Nhất Bác và Tiêu Chiến hầu như rất hiếm khi xuất hiện cùng nhau. Nhất là sau khi Tiêu Chiến vướng vào scandal bị tẩy chay, xuất hiện khá nhiều lời đồn thổi về mối quan hệ với Vương Nhất Bác đã không còn tốt đẹp như xưa. Mới đây, netizen đã chia sẻ lại một khoảnh khắc đáng chú ý trên sân khấu của Tiêu Chiến và Vương Nhất Bác. Cụ thể, trong một khoảnh khắc mặt đối mặt, Vương Nhất Bác dường như thấy Tiêu Chiến đổ mồ hôi nên có ý lau hộ. Tuy nhiên, Tiêu Chiến lại nhanh chóng tránh né sự quan tâm của Vương Nhất Bác khiến anh chàng cũng hơi đơ người trong phút chốc. Thế nhưng netizen cho rằng thái độ của Tiêu Chiến là do quá bất ngờ trước hành động từ Vương Nhất Bác, bởi trước đó cả hai không hề ngần ngại mà thân thiết với nhau trong mọi hoàn cảnh. Trong khi Tiêu Chiến đang có vẻ yên ắng vì bận rộn cho lịch trình quay phim thì Vương Nhất Bác lại khá phủ sóng những ngày vừa qua với vai trò Master tại Street Dancer of China 4. Với sự hiểu biết trong lĩnh vực hip hop đã cho thấy Vương Nhất Bác đã đưa team của mình chiến thắng mùa giải năm nay. Người hâm mộ rất mong chờ một màn hội ngộ trên sân khấu âm nhạc của hai nam ca sĩ này.